Lý tổng, xảy ra chuyện rồi. Người của đồn cảnh sát đến niêm phong khách sạn của chúng ta. Đi, dẫn tôi đi xem. Nhận được tố cáo, khách sạn Vân Hải cung cấp nguyên liệu kém chất lượng cho khách hàng, uy hiếp đến an toàn tính mạng của khách hàng. Nay đồn cảnh sát niêm phong khách sạn Vân Hải. Dừng tay. Nhận được tố cáo. Tố cáo của ai? Anh có bằng chứng không? Bằng chứng là bí mật của đồn cảnh sát, các anh không có quyền xem. Theo luật Long vực, không có bằng chứng, anh không có quyền niêm phong. Anh muốn chống lại mệnh lệnh của đồn cảnh sát sao? Đồn cảnh sát muốn niêm phong nơi nào, ai cũng không cản được. Tôi không phải chống lại, đây là đang bảo vệ quyền lợi của tôi. Lý Tiểu Kiến, ngươi dám chống lại lệnh của đồn cảnh sát, có phải là chán sống không? Quả nhiên, lại là ngươi, thằng khốn nạn. Chính là ta làm, đắc tội với ta, muốn tiếp tục lăn lộn ở Vân Hải, muốn làm ăn, cửa cũng không có. Vân Hải này, nhà họ Giang ta nói là được. Thằng nhãi, cục trưởng Giang đang trên đường đến, người tốt nhất nên nghĩ kỹ, đợi sở trưởng Giang đến. Ngươi phải xin tha như thế nào đây? Bảo ông ta giữ lại cái khách sạn này cho ngươi. Tất cả sản phẩm của khách sạn Vân Hải ta đều đạt tiêu chuẩn. Ta vẫn nói câu đó, hôm nay ai cũng không động được vào. Hết trò rồi, chẳng vui chút nào. Ngươi chưa nghe rõ sao? Ta nói cho ngươi biết, khách sạn của ngươi không đạt tiêu chuẩn, chính là không đạt. Hiểu chưa? Toàn bộ nhân viên khách sạn Vân Hải khép tay ôm đầu, ngồi xổm xuống. Dừng tay. Ai cho ngươi niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, là tôi cho người điều tra. Ngươi có quyền gì mà niêm phong khách sạn Vân Hải? Cục trưởng Giang, ngài đây là ý gì? Nhà họ Giang chúng tôi, Giang gia. Ngươi lại đây. Ai cho ngươi cái quyền niêm phong khách sạn Vân Hải? Ta đã ký vào lệnh niêm phong chưa? Ta thấy công việc của ngươi đến đây là hết rồi. Từ hôm nay trở đi, ngươi không còn là người của đồn cảnh sát nữa. Cục trưởng Giang, tôi cái gì mà tôi? Lời ta nói ngươi không hiểu sao? Người đâu? Đưa nó đi cho ta. Cục trưởng Giang, tôi. Cục trưởng Giang, là tôi. Cút xéo. Tổng giám đốc Lý, cấp dưới không hiểu quy tắc, không ảnh hưởng gì đến việc làm ăn của ngài chứ? Không. Đa tạ cục trưởng Giang. Mời ngài đi lối này. Mời. Sao có thể chứ? Chị, nghe nói dạo này bên ngoài có nhà đầu tư muốn đầu tư vào cái xưởng thực phẩm của mình. Ngươi muốn làm gì? Chị xem nè, vốn đầu tư bên ngoài vừa vào, cái xưởng thực phẩm của mình chắc chắn sẽ tăng vọt. Chị xem, chị có thể nói với mẹ giúp em không? Lấy lại cái xưởng thực phẩm đó từ chỗ Lâm Nguyệt Nhi. Đến lúc đó, chuyện chị làm tổng giám đốc tập đoàn, em chắc chắn ủng hộ chị. Chị biết rồi. Mẹ, cái xưởng thực phẩm đó mẹ đã sang tên cho con rồi, bây giờ lại bảo con trả cho Lâm Dương. Mẹ sao lại như vậy? Thủ tục sang tên vẫn chưa hoàn tất, vẫn còn kịp. Nhưng mẹ đã hứa với con rồi. Em trai con hiếm khi muốn làm việc đàng hoàng. Con là chị, không phải nên ủng hộ nó sao? Đúng vậy. Ta thấy ngươi là không muốn thấy em trai mình tốt lên. Xưởng chế biến thực phẩm ở trong tay cái thằng em trai tốt đó, nợ nần chồng chất. Bây giờ vất vả lắm mới chuyển cho Nguyệt Nhi được, giờ có lãi rồi. Bây giờ ngươi nói chuyển là chuyển sao? Rốt cuộc là ai không ưa ai? Chuyện nhà họ Lâm chúng tôi từ bao giờ đến lượt một người ngoài như ngươi xen vào? Chuẩn. Đừng tưởng ngươi cặp kè với Lâm Nguyệt Nhi là thành người nhà họ Lâm rồi nhé.
Nhà họ Lâm, còn chưa tới lượt ngươi làm chủ đâu. Xưởng chế biến thực phẩm, ta sẽ không trả lại cho nó. Lâm Nguyệt Nhi, ta thấy ngươi đừng có phí thời gian nữa. Loại người như ngươi chỉ xứng đi dọn nhà xí thôi. Xưởng thực phẩm, ngươi đừng hòng. Ngươi nghĩ ta đang bàn bạc với ngươi hả? Ta đang thông báo cho ngươi biết đấy. Xưởng thực phẩm nhất định phải cho con trai ta. Cổ phần cổ đông lớn của ta còn chưa chuyển nhượng cho ngươi đâu. Có quyền tạm dừng thay đổi cổ phần. Má, sao má lại làm vậy? Lười nói chuyện với ngươi. Đi. Các người chẳng qua là thấy khoản đầu tư nước ngoài kia thôi chứ gì. Hôm nay ta nói cho các người biết, không có Nguyệt Nhi thì các người đừng hòng. Ngươi nói gì? Ta nói còn chưa rõ hả? Không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Lâm Thiến ta làm chủ mấy chục năm rồi, chẳng lẽ lại không biết làm ăn bằng con nhỏ đó? Người biết làm ăn thì sao để con trai ngươi nợ nần chồng chất, để người ngoài trả nợ vậy? Ta vẫn nói câu đó, không có Nguyệt Nhi thì các người cứ nằm mơ đi. Người như ngươi tầm nhìn hạn hẹp, cái mồm thì ba hoa. Ngươi cả đời chỉ xứng làm đồ bỏ đi. Chúng tôi đã có tin rồi. Nhà đầu tư lớn đó đã chắc chắn sẽ đầu tư vào xưởng thực phẩm rồi. Anh làm gì mà nổi điên lên vậy? Lâm Nguyệt Nhi là cái thá gì? Mất cô ta là mất đầu tư. Cô ta chỉ là một con cờ hó mà nhà họ Lâm nuôi thôi. Nhà họ Lâm mất cô ta thì vẫn là nhà họ Lâm. Cái mồm cô đúng là thối quá. Được, tôi xem các người có lấy được khoản đầu tư đó không. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Phương Tổng, đây là báo cáo tài chính chi tiết những năm gần đây của xưởng thực phẩm mà chúng tôi đã tổng hợp. Lâm Tổng, Lâm Nguyệt Nhi đâu rồi? Cô ta hả? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi, giờ không còn là người của công ty nữa. Anh nói gì cơ? Cô ta đã bị công ty sa thải rồi. Anh nói lại lần nữa xem. Phương Tổng, nghe nói anh muốn đầu tư vào xưởng thực phẩm. Cô ta thiếu kinh nghiệm, chúng tôi đặc biệt chọn cho anh một người giàu kinh nghiệm để phụ trách. Theo tôi được biết, xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu, là do có Lâm Tổng, Lâm Nguyệt Nhi mới có sự thay đổi. Phương Tổng, anh không biết đấy thôi. Chính là vì Lâm Nguyệt Nhi, xưởng thực phẩm mới lỗ lắm tiền. Phải đó, nếu không có chúng tôi chống lưng phía sau, xưởng thực phẩm đã sập lâu rồi. Xạo quá. Người tưởng Phương Mỗ sống từng ấy năm sống uổng phí sao? Tôi còn đang nghĩ đầu tư vào xí nghiệp nhà họ Lâm đấy. Bây giờ xem ra thôi bỏ đi. Phương Tổng, ngài nói thật chứ? Cái này, người tin ta, ta sẽ... Ta tin ngươi cái gì chứ? Ngươi tưởng ta đến đây mà không điều tra sao? Xưởng thực phẩm nhà họ Lâm nợ cả chục triệu là do ngươi bài bạc đấy. Bây giờ lại để ngươi quản lý xưởng thực phẩm. E rằng chút tiền này của tôi còn chưa đủ cho ngươi nướng vào cờ bạc đâu. Phương Tổng, chuyện ngài đầu tư vào xưởng thực phẩm chúng ta vẫn có thể bàn lại mà. Không có Lâm Nguyệt Nhi thì... Đừng hòng. Lâm Nguyệt Nhi? Cái gì? Không có Lâm Nguyệt Nhi họ sẽ không đầu tư sao? Mẹ, Phương Tổng đã nói vẫn muốn đầu tư vào Lâm thị chúng ta mà. Thật sao? Nhưng mà ông ta nói nếu không có Lâm Nguyệt Nhi thì ông ta sẽ không đầu tư nữa. Lâm Nguyệt Nhi, đi, xin lỗi cô ấy đi, trả xưởng thực phẩm lại cho cô ấy. Nhưng mà cái gì? Kêu ngươi đi thì ngươi cứ đi.
Mẹ, xưởng thực phẩm này không thể giao cho Lâm Nguyệt Nhi được. Còn có con nữa mà. Con thì có tác dụng gì? Số tiền này nếu vào được nhà họ Lâm, vậy thì Lâm gia chúng ta sẽ trở thành gia tộc hàng đầu đích thực ở Vân Hải rồi. Con đi mau đi. Mọi người sao lại đến đây? Tôi đến để trả xưởng thực phẩm lại cho Lâm Nguyệt Nhi. Đây là thủ tục sang tên. Nếu không phải tôi nói giúp với mẹ, xưởng thực phẩm này cả đời ngươi cũng đừng hòng lấy được. Xưởng này chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi có ý gì? Ngươi không hiểu tiếng người sao? Thủ tục sang tên chúng tôi không cần nữa. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có không biết điều. Lâm Đan Đan, không có Nguyệt Nhi, ngươi không lôi kéo được đầu tư của Phương tổng, lại muốn trả xưởng lại cho chúng tôi. Đừng tưởng tôi không biết gì. Lý Tiểu Kiến, ngươi, hôm qua ngươi đã bắt nạt Nguyệt Nhi thế nào? Hôm nay phải trả lại y như vậy. Nếu không, xưởng thực phẩm này tôi sẽ không nhận đâu. Ngươi chỉ là người ngoài. Chuyện nhà họ Lâm đến lượt ngươi quản sao? Ngươi, khi các người bắt nạt Nguyệt Nhi cũng có coi cô ấy là người nhà họ Lâm đâu. Thả tôi ra. Không được. Chúng nó bắt nạt cô thế nào, hôm nay cô phải trả lại như thế. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có quá đáng. Lúc các người ức hiếp Nguyệt Nhi còn quá đáng hơn bây giờ nhiều. Xin lỗi. Không đủ. Còn cả ngươi nữa. Bắt tôi xin lỗi cô ta. Không thể nào. Vậy thì cút ra ngoài. Tôi xin lỗi. Ta nói cho các người biết, còn dám bắt nạt Nguyệt Nhi nữa thì sẽ không chỉ là quỳ gối đơn giản thế này đâu. Giang thiếu, Lý Tiểu Kiến và Lâm Nguyệt Nhi, hai đứa tiện nhân đó làm nhục ta. Bọn chúng căn bản là không coi anh ra gì cả. Không biết thằng nhãi đó dùng thủ đoạn gì kết thân được với lão già Giang Trường Thiên đó. Nhưng nhà họ Giang chúng ta muốn lấy mạng một thằng phế vật ở Vân Hải. Một tên cục trưởng nho nhỏ như hắn cũng không đủ tuổi. Giang thiếu, tôi biết ngay là anh có cách mà. Ta không xử được nó. Ta không tin anh của ta không xử được nó. Anh, thằng nhãi đó nhiều lần làm nhục em, căn bản không coi nhà họ Giang chúng ta ra gì. Ở Vân Hải này còn có kẻ dám sỉ nhục nhà họ Giang chúng ta. Kẻ đó là ai vậy? Thằng đó tên là Lý Tiểu Kiến, hiện là chủ tịch tập đoàn khách sạn Vân Hải, người của Lý gia đế đô. Không phải người của Lý gia. Nó chỉ là kẻ thế mạng cho người thừa kế Lý gia thôi. Anh cũng biết mà, Lý gia thường làm mấy chuyện kiểu này. Nếu không phải người của Lý gia đế đô thì mọi chuyện dễ xử lý rồi. Nhưng mà anh, hình như nó có qua lại với lão già Giang Trường Thiên đó một chút. Giang Trường Thiên, hắn ta là cái thá gì chứ? Nhà họ Giang chúng ta lại sợ đồn cảnh sát của hắn. Giang tổng có gì phân phó? Mời người của Trúc Diệp Lâu đến đây. Vâng. Anh định cho người của Trúc Diệp Lâu bắt nó tới. Xin lỗi chúng ta sao? Giang Thành, ép nó xin lỗi đâu sướng bằng để nó xin lỗi một cách tự nguyện. Có chuyện gì? 500 vạn, giúp tôi bắt cóc người này. Thành giao.
Đánh rắn phải đánh 7 tấc. Nhãi danh, chơi không lại thì gọi cứu viện sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi ngông cuồng quá rồi đấy. Chờ đó, có ngày ngươi đẹp mặt. Đừng manh động. Lý Tiểu Kiến đã gây ra những nhục nhã cho nhà họ Giang chúng ta trước đây. Hôm nay sẽ bắt hắn trả gấp trăm lần. Nói đi, tìm tôi có việc gì? Đừng vòng vo Tam Quốc nữa. Lý Tiểu Kiến, anh đã hết lần này đến lần khác làm nhục em trai tôi, bồi thường cho nhà họ Giang tôi 2.000 vạn tổn thất tinh thần. Không quá đáng chứ? Tự làm tự chịu. Còn muốn tìm tôi đòi bồi thường sao? Lý Tiểu Kiến, đừng nói tôi không cho cậu cơ hội. 2.000 vạn này, cậu đưa hay không đưa? Miễn bàn. Lý Tiểu Kiến, đứng lại đó cho tôi. Tôi rất bận, không rảnh rỗi phí thời gian với hai người. Xin cáo từ. Vậy cậu có muốn phí thời gian với cô ấy không? Nguyệt Nhi, được rồi. Các người nói xem, phải làm sao mới tha cho cô ấy? 2.000 vạn. Được, tôi đưa. Tiền tôi đã đưa rồi. Mau thả cô ấy ra. 2.000 vạn này là tiền bồi thường của cậu cho nhà họ Giang chúng tôi. Cớ gì chúng tôi phải thả Lâm Nguyệt Nhi? Cậu nuốt lời. Lý Tiểu Kiến, nói đi, phải làm sao mới tha cho cô ấy? Tôi muốn cậu trước mặt tất cả người ở Vân Hải quỳ xuống xin lỗi nhà họ Giang tôi. Lựa chọn đã rõ. Tôi hy vọng anh giữ lời hứa. Yên tâm, cậu đã quỳ xuống xin lỗi nhà họ Giang chúng tôi rồi. Nhà họ Giang chúng tôi cũng không phải loại người được voi đòi tiên. Được, tôi quỳ. Lý Tiểu Kiến, cậu cũng có ngày hôm nay. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với nhà họ Giang chúng tôi. Một gối thôi sao? Không được. Tôi muốn cậu quỳ cả hai gối xuống xin lỗi. Đừng mà Tiểu Kiến, đừng. Đúng, tôi chính là thiếu chủ Lý gia Đế đô. Chỉ cần anh chịu trả Nguyệt Nhi lại cho tôi, điều kiện gì tôi cũng đồng ý. Đừng nghe hắn ta. Hắn ta chỉ là kẻ thế thân cho thiếu chủ Lý gia Đế đô thôi. Chỉ là hư danh mà thôi. Hắn ta toàn hứa suông. Trong thẻ này có 2.000 vạn. Chỉ cần cậu giao người phụ nữ này cho tôi, 2.000 vạn này là của cậu. Giang Lượng, anh đúng là tên tiểu nhân bị ổi vô sỉ. Thế nào? Lấy tiền của mình mua lại người phụ nữ của mình, cảm giác thế nào? Chỉ cần anh giao người phụ nữ này cho tôi, 2.000 vạn này là của anh. Anh làm gì vậy, Thanh Ảnh? Kệ hắn là thiếu chủ thật hay giả, đều là người của Lý gia. Người của Lý gia đã có ơn cứu mạng tôi. Đơn này ta không nhận nữa. Cáo từ. Dám giỡn mặt lão tử, Giang gia chúng ta sẽ san bằng Trúc Diệp lâu các ngươi. Có bản lĩnh thì ra đây,
xem ta có làm thịt ngươi không. Giả thân giả quỷ, có gan thì nói tên ngươi ra. Giang gia chúng ta không làm thịt ngươi được sao? Lâu chủ, Trúc Diệp Lâu. Thì ra ngươi chính là lâu chủ Trúc Diệp Lâu rách nát đó. Mau xin lỗi Giang gia chúng ta. Thuộc hạ của ngài làm nhiệm vụ được một nửa thì bỏ chạy. Ngài vừa xuất hiện đã đánh đập người thuê. Là lâu chủ, ngươi không nên cho chúng ta một lời giải thích sao? Được thôi, nhưng đệ đệ ngươi ăn nói hỗn xược với Trúc Diệp Lâu thì nên bị dạy dỗ. Theo lâu quy của chúng ta, Thanh Ảnh hủy ước, bỏ nhiệm vụ. Ngươi có thể ở Trúc Diệp Lâu của chúng ta tùy ý chọn một người khác để hoàn thành nhiệm vụ. Vậy thì có thể chọn ngươi không? Vậy chúng ta chọn ngươi. Giang gia chúng ta thêm cho ngươi 500 vạn. Mau đi trói nữ nhân đó lại cho ta. Trói đi. Đừng. Trong thẻ này có 2.000 vạn. Chỉ cần ngươi chịu tha cho chúng ta, tiền trong thẻ đều là của ngươi. Bọn họ trả giá cao hơn chúng ta. Gặp chuyện đừng hoảng. Trúc Diệp Lâu làm việc cũng phải coi trọng cái gọi là đến trước đến sau chứ. Đã là chúng ta đặt hàng trước thì nên hoàn thành của chúng ta trước. Có lý. Còn có câu giá cao người được. Ngài suy nghĩ một chút. Làm cái nghề này của các ngươi coi trọng nhất là 2 chữ tín nghĩa. Lâu chủ nếu trở mặt thành giá cao người được, ta nghĩ sẽ không còn ai tìm các ngươi làm ăn nữa đâu. Nói rất có lý. Ngươi nói đều rất có lý. Nhưng Lý Tiểu Kiến là người thuê ta. Cái gì? Ngươi dám giỡn mặt ta? Ngươi dám đánh chúng ta? Ngươi chán sống phải không? Giang gia nhỏ bé, đánh thì đã đánh rồi. Được, nể mặt ngươi 3 phần gọi ngươi một tiếng lâu chủ. Nếu ngươi coi thường Giang gia, vậy thì để ngươi biết sự lợi hại của Giang gia. 3 ngày ta sẽ san bằng Trúc Diệp Lâu của ngươi. Không chỉ san bằng mà còn thiêu rụi cái lầu rách nát của ngươi. Còn ngươi, Lâm Nguyệt Nhi, Giang gia có rất nhiều cách để xử lý ngươi. Đến lúc đó sẽ cho toàn bộ Vân Hải xem theo Lý Tiểu Kiến sẽ có kết cục gì. Dừng lại, vô lễ với thiếu chủ. Được lắm, Lý Tiểu Kiến, ngươi đúng là nuôi được một con cún ngoan. Giang Thành, ngươi giữ mồm miệng cho sạch sẽ. Đến lúc đó ta sẽ lột ra rút gân con cờ hó tốt này của ngươi, treo lên chỗ cao nhất của Trúc Diệp Lâu, để mọi người đều xem làm cờ hó cho Lý Tiểu Kiến ngươi sẽ có kết cục gì. Trong mắt các ngươi còn Long vực luật không? Long vực luật, Long vực luật chỉ xứng để quản mấy kẻ ti tiện các ngươi. Giang gia chúng ta là gì? Là thế gia, là gia tộc cao quý nhất, đứng đầu Vân Hải. Long vực luật cũng xứng quản Giang gia sao? Ta muốn tố cáo các ngươi lên đồn cảnh sát. Ngươi có bằng chứng không? Đồn cảnh sát dám bắt người nhà họ Giang chúng ta sao? Nhà họ Giang các ngươi vẫn chưa đến mức một tay che trời đâu nhỉ? Trúc Diệp Lâu có đầy cách đối phó với loại cặn bã như các ngươi. Còn Trúc Diệp Lâu cái gì chứ? Ta nói cho ngươi biết, 3 ngày sau lão tử sẽ khiến cho Trúc Diệp Lâu các ngươi từ trên xuống dưới
Già trẻ lớn bé, toàn bộ không có chỗ chôn. Chán sống. Đệ đệ. Ca, đừng nói nhảm với bọn chúng. Mau chóng cướp nữ nhân kia lại, để cho Lý Tiểu Kiến, tên phế vật đó trả giá. Ngươi nghỉ ngơi cho tốt, xem ca ca giúp ngươi xả giận. Đại ca ta ra tay, các ngươi ngỏm chắc rồi. Đừng quên nhà họ Giang chúng ta xuất thân từ hắc đạo. Tối nay phải thấy máu. Tiểu Kiến cẩn thận. Ca, chỉ chút công phu mèo cào này cũng dám khoe khoang trước mặt ta sao? Ngươi có bị thương không? Ta không sao, đều là nhờ ngươi. Lần sau đừng bất chấp xông lên nữa nhé. Lúc đó ta không nghĩ nhiều như vậy mà. Thiếu chủ, hai người này xử lý thế nào? Có cần? Lý Tiểu Kiến, là chúng ta có mắt không thấy Thái Sơn. Xin hãy cho chúng ta một cơ hội. Ca, huynh đang làm gì vậy? Mau đứng dậy. Biết thời thế mới là anh hùng. Mặt mũi và mạng, cái nào quan trọng hơn? Mau lại đây, quỳ xuống với ta. Người các ngươi nên xin lỗi là ta sao? Lâm tổng, là hai anh em chúng ta mỡ heo che mắt, nhất thời hồ đồ. Kính xin Lâm tổng tha thứ cho chúng ta. Lâm tổng, ngài tha thứ cho ta đi. Vẫn chưa đủ. Hy vọng Lâm tổng tha thứ cho chúng ta. Sau khi các ngươi đứng dậy không? Vẫn chưa được đứng dậy. Thiếu chủ, Trúc Diệp lâu ở hướng nào? Ở hướng đó. Hai người các ngươi hãy hướng những huynh đệ mà các ngươi vừa sỉ nhục ở Trúc Diệp lâu dập đầu tạ tội. Xin hãy tha thứ cho chúng tôi. Thiếu chủ. Alo. Gì vậy? Ông nội nguy kịch. Ta sẽ đến ngay. Lý Tiểu Kiến, mau đi theo ta. Hai người này làm phiền ngươi đưa đến đồn cảnh sát. Vâng, thiếu chủ. Triệu luật sư, hiện tại ta muốn lập di chúc. Ta muốn đem tài sản của ta, muốn đem tất cả di sản của ta đều để lại cho cháu gái ta, Lâm Nguyệt Nhi. Lâm lão tiên sinh, di chúc ta đã lập theo yêu cầu của ngài. Không có vấn đề gì thì ngài có thể ký tên. Tốt, không vấn đề gì. Ký tên. Khoan đã, ta có ý kiến. Được lắm, cái đồ già không ngỏm. Ta vì nhà họ Lâm các ngươi sinh con đẻ cái, vất vả ngược xuôi bao nhiêu năm nay, ngươi lại không cho ta một đồng nào. Ngươi dù gì cũng nên để lại cho cháu trai ngươi chứ. Chuyện này không liên quan đến ngươi. Tiếp theo là chuyện riêng của nhà họ Lâm chúng ta. Đợi chúng ta bàn bạc xong sẽ thông báo cho ngươi. Này, Triệu luật sư. Triệu luật sư. Triệu luật sư. Các ngươi không chỉ chiếm đoạt tài sản, cổ phần của Lâm thị, các ngươi còn biển thủ công quỹ, đi cho tên nghịch tử của nhà ngươi đi bịt lỗ thủng.
Ngươi tưởng những chuyện này ta đều không biết sao? Lâm Dương dù sao cũng là cháu đích tôn của Lâm gia các ngươi chứ. Ngươi bỏ chút tiền cho nó mà cũng so đo tính toán. Gia Gia, ta cũng là cháu gái ruột của ngươi, tại sao lại để lại di sản cho Lâm Nguyệt Nhi? Cái đứa tiện nhân đó. Ngươi quá thiên vị rồi. Thiên vị? Từ khi tôi nhập viện, có ai trong các ngươi đến thăm tôi chưa? Có ai gửi cho tôi một tin nhắn nào chưa? Chẳng phải là nhờ Nguyệt Nhi kiên trì đến thăm tôi, xoa bóp chân cho tôi, trò chuyện cùng tôi sao? Di sản này tôi không để lại cho nó, chẳng lẽ tôi lại để lại cho lũ con cháu bất hiếu các ngươi sao? Người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Ký vào đây. Gia Gia, cái này không thể ký. Gia Gia, nếu người đã thiên vị như vậy thì đừng trách ta là phận làm con cháu phải tự mình tranh. Ta, các ngươi sẽ bị báo ứng. Không có tiền mới bị báo ứng. Các ngươi. Gia Gia. Lâm Nguyệt Nhi, không ngờ chứ gì, diễn kịch lâu như vậy sớm đã bị Gia Gia nhìn thấu bộ mặt thật của ngươi rồi. Ông ấy một đồng cũng chẳng để lại cho ngươi đâu. Tôi không cần tiền, tôi chỉ muốn Gia Gia sống lại. Gia Gia, người mau dậy nhìn con đi. Con là Nguyệt Nhi đây. Gia Gia. Xúi quẩy, đối diện với cái xác mà ngươi còn diễn kịch cái gì nữa? Di chúc này rõ ràng ghi là Nguyệt Nhi được thừa kế di sản mà. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Cái này của ta mới là di chúc thật. Đúng vậy, di chúc của chúng ta có dấu vân tay của lão già đấy. Còn tờ của ngươi chẳng qua chỉ là tờ giấy trắng có chữ thôi. Tình trạng của Gia Gia rõ ràng đã có chuyển biến tốt. Có phải hai người đã chọc tức Gia Gia không? Lâm Nguyệt Nhi, ngươi có phải khóc ngất rồi không? Loại lời nói vu khống không bằng chứng này mà ngươi cũng nói được. Đúng vậy, ta thấy ngươi nịnh nọt không được lợi lộc nên ghen tị với chúng ta đấy. Các ngươi có biết người đang làm trời đang nhìn không? Làm việc bất nghĩa tất tự diệt. Ngươi nói cái gì vậy? Hai người các ngươi còn vu khống nữa thì ta sẽ đưa hai người đến đồn cảnh sát đấy, để cho mọi người thấy bộ dạng cướp không được di sản của Lâm Nguyệt Nhi. Tôi không muốn trước mặt Gia Gia mà ồn ào như vậy. Mời hai người ra ngoài. Đi thì đi, ai thèm ở lại với các ngươi chứ? Mẹ chúng ta đi. Đứng lại. Ta cho các ngươi 3 ngày trả lại di sản cho Nguyệt Nhi. Lý Tiểu Kiến, ngươi là cái thá gì? Dựa vào đâu mà ra lệnh cho chúng ta? Thôi Tiểu Kiến, em không quan tâm đâu. Không được, đây là thứ Gia Gia để lại cho ngươi, là sự che chở cho ngươi. Bọn họ nhất định phải trả lại. Tiểu Kiến, cảm ơn anh. Ngươi và ta còn cần phải nói lời cảm ơn sao? Yên tâm, thứ ông nội ngươi để lại cho ngươi, chúng nó đừng hòng lấy được một chút nào. Thuộc về cô ấy. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Bản di chúc trong tay tôi mới là phù hợp với luật Long Vực. Cớ gì lại để tài sản của chúng ta cho Lâm Nguyệt Nhi? Nếu trong vòng 3 ngày các người không trả lại di sản, tôi sẽ cho giá trị thị trường của Lâm Thị tập đoàn về không. Chỉ bằng ngươi. Lý Tiểu Kiến, đây đúng là chuyện buồn cười nhất mà tôi từng nghe.
trong hơn 20 năm cuộc đời. Mẹ, chúng ta đi. Về nhà chờ người ta cho giá trị thị trường của Lâm thị về không? Tiểu Kiến, Lâm thị tập đoàn kinh doanh ở Vân Hải nhiều năm, không dễ đối phó đâu. Tin tôi đi. Nhất định phải giữ chặt Giang thiếu gia. Yên tâm đi mẹ. Lại đi lêu lổng ở đâu rồi? Không phải là tài sản của lão già kia vừa mới được chia sao? Ra ngoài tiêu dao 2 ngày. Đã 3 ngày rồi. Lý Tiểu Kiến, sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Hắn chỉ là một tên bảo vệ thối tha. Hắn cũng xứng đối đầu với Lâm gia chúng ta sao? 2 ngày này, tôi sẽ tìm người dạy dỗ hắn một trận. Ra tay chú ý nặng nhẹ một chút. Alo. Cái gì? Cổ phiếu của Lâm thị tập đoàn đang sụt giảm mạnh. Hãy nghĩ xem có đắc tội với nhân vật lớn nào không. Mau đi tìm người tạ lỗi. Nếu không thì đừng trách chúng tôi rút cổ phần để bù đắp tổn thất. Đừng. Lý Tiểu Kiến. Mẹ, cổ đông rút vốn thì công ty phải giảm vốn điều lệ. Hơn nữa giá trị thị trường của công ty vẫn đang tiếp tục giảm. Phải ổn định cổ đông trước đã. Giờ phải làm sao đây mẹ? Còn làm sao được nữa? Đi xin lỗi Lý Tiểu Kiến, trả lại di sản của lão già đó cho Lâm Nguyệt Nhi. Mẹ, lần này Lâm gia chúng ta chịu uất ức lớn như vậy, chẳng lẽ lại phải nhẫn nhịn sao? Dĩ nhiên là không. Hai người đi câu giờ Lý Tiểu Kiến trước. Vậy còn chị? Tôi đi tìm Giang thiếu gia. Là cái gì? Là cái gì? Thủ tục chuyển nhượng di sản. Ký đi. Cổ phần đều cho cô rồi. Cô mau bảo hắn dừng tay lại. Đợi đã. Sao vậy? Lý Tiểu Kiến, anh còn muốn gì nữa? Đồ đã cho anh rồi. Nói cho các người biết, đừng có quá tham lam. Theo tôi được biết, tiền từ thiện trên hợp đồng này đều bị Lâm Dương, thằng nhãi này thua độ rồi chứ gì. Đâu có. Ngươi dám lấy tiền từ thiện của ông nội đi đánh bạc. Thiếu trước hụt sau. Xem ra ngươi không có thành ý rồi. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Khoan đã. Chúng tôi sẽ bù vào. Bù ngay lập tức. Mẹ, nhà mình bây giờ lấy đâu ra tiền mặt để bù cho họ? Nếu không bù được, cổ phần. Tôi đồng ý chuyển nhượng 1% cổ phần cho Lâm Nguyệt Nhi. 1% sao? Tập đoàn Lâm thị hiện đang suy sụp. 1% cổ phần thì đáng giá bao nhiêu chứ? Vậy người muốn bao nhiêu? 5%. Mơ đi. Được. Mẹ, sao mẹ có thể cho con tiện nhân đó 5% cổ phần? Cộng thêm số cổ phần mà ông nội tặng cho cô ta. Số cổ phần cô ta đang nắm giữ còn nhiều hơn của con gộp lại. Ngươi im miệng. Ngươi cũng không chịu động não mà suy nghĩ. Bây giờ ta đang dùng kế hoãn binh. Đợi chị ngươi và thiếu gia Giang đến, tất cả những gì đã mất ta sẽ bắt con tiện nhân đó bù lại. Ta không quan tâm công ty có bao nhiêu cổ phần,
Nhưng ngươi lại dám lấy tiền từ thiện của ông nội đi đánh bạc. Ngươi phải xin lỗi ông nội. Ngươi mà cũng muốn khống chế ta. Còn tiện nhân, xin lỗi. Ta thấy ngươi chính là cố tình kiếm chuyện phải không? Quỳ xuống xin lỗi. Nếu không Lâm thị phá sản. Con trai, con nhịn một chút. Đợi chị con đến, mẹ sẽ bắt chúng nó trả lại gấp 10 lần. Được. Ta xem ai dám bắt em ta quỳ xuống. Đan Đan, thiếu gia Giang, hai người cuối cùng cũng đến rồi. Chị, anh rể, hai người đến rồi. Hai người không biết đâu. Lúc nãy hai người không có ở đây. Bọn họ đã hại chúng tôi thảm lắm. Thiếu gia Giang, anh xem, bọn họ đã bắt nạt người nhà chúng tôi đến mức nào rồi. Anh nhất định phải giúp tôi xả giận. Yên tâm đi, chuyện đã hứa với cô, tôi sẽ làm được. Lý Tiểu Kiến, đợi thiếu gia Giang ra tay đi. Ta xem ngươi còn cười được nữa không. Nhà họ Giang tốn không ít công sức mới vớt ngươi ra được đấy. Ngươi, họ Lý, đừng có ngông. Ta nói cho ngươi biết, mấy lần trước chỉ là ta khinh địch thôi. Lần này lão tử đã tìm người của Ủy ban chứng khoán đến xử lý ngươi rồi. Ngươi cứ đợi đấy. Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi biết điều thì mau nhận lỗi đi. Nghe thấy chưa, Lý Tiểu Kiến? Nếu ngươi không muốn bị Ủy ban chứng khoán bắt đi thì bây giờ quỳ xuống nhận lỗi với ta. Mơ tưởng hão huyền. Không được, tôi quỳ. Chỉ cần đừng bắt anh ấy quỳ, muốn tôi làm gì cũng được. Được thôi, mau quỳ xuống. Khoan đã. Không ngờ cô gái xấu xí này sau khi khôi phục dung mạo lại xinh đẹp đến vậy. Chỉ cần cô đồng ý qua đêm với tôi sẽ tha cho tên Lý Tiểu Kiến này. Thế nào, Giang Thành, ngươi chán sống sao? Thiếu gia Giang, thiếu gia Giang, thiếu gia Giang, anh không sao chứ? Lý Tiểu Kiến, ngươi dám đánh thiếu gia Giang, nhà họ Giang sẽ không tha cho ngươi đâu. Kệ nó có phải cố ý hay không. Đắc tội với nhà họ Giang thì sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Một lát nữa sẽ cho Ủy ban chứng khoán bắt hết đám bảo vệ thối tha này đi. Tôi xin lỗi các người. Tôi xin lỗi thiếu gia Giang. Xin các anh đừng bắt anh ấy đến Ủy ban chứng khoán. Nguyệt Nhi, Ủy ban chứng khoán không có lý do gì để bắt tôi cả. Ngây thơ. Ở Vân Hải, nhà họ Giang nói hôm nay người bị bắt thì tuyệt đối không đợi được đến ngày mai. Thiếu gia Giang, anh ấy không phải cố ý đâu. Anh tha thứ cho anh ấy được không? Cách tôi đã cho cô rồi. Chỉ cần cô bằng lòng hy sinh bản thân mình. Giang thiếu gia, yên tâm, tôi sẽ làm nhục cô ta. Em mới là người phụ nữ tôi yêu. Vậy thì anh làm người ta giận, phải bồi thường cho người ta chứ. Được tôi. Nguyệt Nhi, đừng đồng ý với hắn. Tôi có thể xử lý tốt chuyện này. Các người, ai là Lý Tiểu Kiến? Hắn ta chính là Lý Tiểu Kiến. Chính hắn ta đã thao túng cổ phiếu của Lâm gia chúng tôi. Mã hội trưởng, hắn ta thao túng cổ phiếu Lâm gia chúng tôi, khiến Lâm gia chúng tôi tổn thất nặng nề. Ngài nhất định phải chủ trì công đạo cho chúng tôi. Mã hội trưởng, tôi đã được nghe nói ngài là vị thần hộ mệnh của Vân Hải. Ngài nhất định phải nghiêm trị loại hành vi gây rối loạn thị trường này. Lý Tiểu Kiến, theo điều tra của Ủy ban chứng khoán Vân Hải, Lý Tiểu Kiến, chủ tịch khách sạn Vân Hải, không hề vi phạm luật Long vực. Hành vi không đủ căn cứ để bắt giữ. Hội trưởng Ủy ban chứng khoán Vân Hải nổi tiếng là người công chính. Cái gì? Có nhầm lẫn gì không?
Hắn ta đang thao túng cổ phiếu của Lâm gia chúng tôi. Đúng vậy, Mã hội trưởng, ngài hãy điều tra kỹ lại đi. Hai vị, chẳng lẽ hai vị đang nghi ngờ năng lực của Ủy ban chứng khoán Vân Hải chúng tôi? Chuyện này không dám. Mã hội trưởng, ngươi có biết mình đang làm gì không? Giang gia chúng ta bảo ngươi bắt người, ngươi không nghe thấy sao? Mau bắt tên bảo vệ thối tha này lại cho ta. Nếu không, lão tử sẽ xử lý cả ngươi. Ngươi dám đánh ta? Giang gia đến giờ vẫn còn một vụ cạnh tranh bất chính, vẫn chưa kết thúc. Giang thiếu gia đang nói nhăng nói cuội ở đây. Tôi thấy cậu rất rảnh rỗi. Vậy thì đi theo tôi về một chuyến, từ từ mà tiếp nhận điều tra. Lý Tiểu Kiến, ngươi cứ đợi đấy. Mời. Bây giờ không phải là lúc nên tính toán chuyện giữa chúng ta sao? Nguyệt Nhi, vừa rồi là chúng ta mê muội, mới nói ra những lời hồ đồ. Con tha thứ cho chúng ta được không? Nhanh lên. Phải đó, người một nhà thì nào có thù oán gì. Đúng vậy. Chị hãy tha thứ cho chúng ta đi. Nguyệt Nhi. Xem ra Nguyệt Nhi không có ý định tha thứ. Vậy tôi cũng không còn cách nào khác. Đều tại tôi, đều tại cái miệng thối tha của tôi. Xin con đấy, Nguyệt Nhi, xem như chúng ta là người một nhà. Con hãy tha thứ cho mẹ được không? Đúng vậy, Lý Tiểu Kiến. Chúng ta dù sao cũng từng có tình cảm với nhau. Tuy không đi đến cuối cùng, nhưng anh không phải đã ở bên Nguyệt Nhi rồi sao? Nói sao cũng là người Lâm gia. Chúng ta cũng là người một nhà. Câm miệng lại. Tôi không muốn dính dáng gì đến thứ đổ bỏ đi như cô nữa. Nhưng cũng không phải là không có cách khác. Nếu các người chuyển phần lớn cổ phần của tập đoàn Lâm Thị cho Nguyệt Nhi, có lẽ tôi có thể nể mặt Nguyệt Nhi, cân nhắc cứu vớt tập đoàn Lâm Thị của các người. Được. Tôi không muốn cổ phần của tập đoàn Lâm Thị. Được rồi Nguyệt Nhi. Mẹ biết mà. Mẹ nuôi con bấy nhiêu năm, chẳng lẽ uổng phí sao? Phải đấy chứ. Lâm Nguyệt Nhi này, các người còn quỳ ở đó làm gì? Ý của Nguyệt Nhi chẳng phải là tha thứ cho chúng ta sao? Tôi không cần cổ phần của Lâm Thị tập đoàn, tôi thấy bẩn thỉu. Lâm Nguyệt Nhi, cô nói năng kiểu gì vậy? Lão nương vất vả bao nhiêu năm trời, cô còn chê bẩn, cô có biết nói chuyện không hả? Lâm Nguyệt Nhi, câm miệng. Nếu Nguyệt Nhi không muốn cổ phần Lâm Thị tập đoàn, thì nó cũng chẳng cần tồn tại nữa. Lý Tiểu Kiến, đừng có quá kiêu ngạo. Lâm Thị tập đoàn đâu phải ngươi muốn nó mất là nó mất. Mẹ ơi, mẹ nhìn xem kìa mẹ. Cái Lâm Thị tập đoàn phá sản rồi. Không, không thể nào. Chuyện này không thể nào. Mẹ ơi, mẹ ơi. Không gì là không thể. Người đâu? Mẹ, mẹ. Ba vị mời. Nguyệt Nhi, chúng ta cùng nhau mở một công ty mới nhé. Được chứ? Dĩ nhiên là được rồi. Hơn nữa, tôi đã nghĩ xong cả địa điểm công ty mới rồi. Đây chẳng phải Lý Tiểu Kiến sao? Sao các người dám ngồi ở đây? Đây là ghế VIP đấy. Các người cũng xứng ngồi sao? Bảo vệ. Giang đại thiếu, ngài có gì dặn dò? Ở đây có hai tên khố rách ngồi ở ghế VIP của phiên đấu giá Long Vực. Các anh nên xử lý thế nào đây?
Hai vị, mời rời khỏi đây. Ngồi xuống hàng ghế sau đi. Nếu tôi không chịu thì sao? Lý Tiểu Kiến, dù sao thì các anh cũng là đồng nghiệp, sao lại không hợp tác với người ta chứ? Dù sao phiên đấu giá cũng như nhau cả. Hay là chúng ta ra hàng ghế sau ngồi đi, không ảnh hưởng gì đâu. Anh còn chưa xác minh thân phận của tôi, sao biết tôi không đủ tư cách ngồi đây? Tôi mặc kệ anh là ai, chỉ cần Giang Thiếu nói, tôi phải làm theo. Đúng là thứ ngang ngược. Thôi được rồi, tôi khuyên các anh tự giác một chút, đỡ phải để tôi sai người quẳng các anh ra ngoài. Nhìn cho kỹ đi, đây là cái gì? Chí Tôn thiệp mời. Còn lẩm bẩm cái gì nữa? Mau lôi hai tên đó ra ngoài. Người cầm miệng cho ta. Hai vị, mời ngồi. Xin thứ lỗi cho sự đường đột vừa rồi của tôi. Cút. Vâng, tôi biến ngay đây. Chúng ta cứ chờ xem. Phiên đấu giá chính thức bắt đầu. Hôm nay tôi sẽ phục vụ quý vị trong suốt phiên đấu giá Long Vực. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu vật phẩm đầu tiên. Một bình sứ men lam thời Thanh, giá khởi điểm 100 vạn. 150 vạn. 160 vạn. 161 vạn. Đúng là đồ xuất thân bảo vệ, chẳng biết tí gì về thế giới. Đấu giá ở Long Vực mà lại trả giá từng đồng một. Đồ nhà quê. Ít mà chất, miễn là hiệu quả là được. Cứ từng chút một như anh. Coi thường thực lực của mọi người ở đây sao? Để ngươi xem thực lực chân chính của thế gia. 200 vạn. 201 vạn. 250 vạn. 250 vạn lần 1. 250 vạn lần 2. 250 vạn lần 3. Thành giao. Cười cái gì mà cười? Ta muốn cho người hôm nay một món đồ cũng không đấu được. Được, rửa mắt mà đợi. Tiểu Kiến, việc này phải làm sao đây? Cứ như vậy thì chúng ta một món đồ cũng không đấu được mất. $600 vạn, thành giao. 700 vạn, thành giao. 1.500 vạn, thành giao. Ta đã nói rồi, người hôm nay một món đồ cũng không đấu được. Tiểu Kiến, huynh mau nghĩ cách đi. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta một món đồ đấu giá cũng không lấy được. Yên tâm đi, không sao đâu. Sao có thể không sao được? Huynh là chủ tịch khách sạn Vân Hải đó. Nếu ở đây bị Giang gia áp chế xuống, người ngoài sẽ nhìn thế nào? Huynh cứ cầm lấy mà mạnh dạn đấu đi. Tiền của hai chúng ta cộng lại, nhất định có thể đấu được một món. Không cần, ta tự biết tính toán. Trong số vật phẩm đấu giá hôm nay, có một mảnh đất. Đó mới là thứ chúng ta muốn. Vậy thì lúc trước, mảnh đất chúng ta muốn đó, nhà bọn họ cũng muốn. Huynh muốn đối đầu với Giang gia sao? Cho nên mới phải tiêu hao bọn họ trước. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, Ngọc tỷ truyền quốc. Giá khởi điểm 500 vạn. Mỗi lần tăng giá không dưới 10 vạn. Ngọc tỷ truyền quốc này thật uy nghiêm. 550 vạn. 600 vạn. 700 vạn. Giang Thành. Ca.
Đừng quên mục đích chúng ta đến đây hôm nay. 700 vạn lần 1, 700 vạn lần 2, 700 vạn lần 3. Thành giao. Giang thiếu, nhận thua đi. Giang Thành, nhẫn một chút, sóng yên biển lặng. Vật phẩm đấu giá tiếp theo, một mảnh đất ở phía tây thành phố. Giá khởi điểm 1.000 vạn. Mỗi lần tăng giá, không dưới 100 vạn. Đến rồi. Giơ bảng. 1.500 vạn. Ca, tăng giá nhanh quá. 5.000 vạn. Mọi người, Giang gia chúng tôi rất muốn mảnh đất phía tây thành phố này. Tôi hy vọng mọi người nể mặt tôi một chút. Cảm ơn sự thông cảm của mọi người. Sau này có cơ hội hợp tác, Giang gia nhất định sẽ ưu tiên mọi người. Ca, quả nhiên huynh có biện pháp. 5.000 vạn lần 1. Tiểu Kiến, cứ như vậy không được. 5.000 vạn lần 2. 5.000 vạn. 6.000 vạn. Xin lỗi, Giang thiếu. Mảnh đất này chúng tôi nhất định phải có được. Lý Tiểu Kiến, ngươi đừng có không biết điều. Dám tranh với Giang gia chúng ta. Tranh thì đã sao? Giang gia chúng ta sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Cầm miệng. Ca, hắn ta dám tranh đất với Giang gia chúng ta. Nếu còn tranh luận với hắn ta mà lỡ mất cuộc đấu giá, thì mảnh đất đó sẽ thật sự thuộc về nhà hắn ta. 7.000 vạn. 100 triệu. 100 triệu lần 1. 100 triệu lần 2. 100 triệu lần 3. Thành giao. Nguyệt Nhi, mảnh đất của chúng ta có rồi. Tiểu Kiến, chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền mặt như vậy? Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ngươi chỉ là một chủ tịch nho nhỏ của Vân Hải thôi. Đâu ra 100 triệu tiền mặt? Tôi yêu cầu thẩm định tài sản của Lý Tiểu Kiến. Giang Lượng tiên sinh, ông chắc chắn muốn thẩm định tài sản của Lý Tiểu Kiến tiên sinh? Dĩ nhiên. Hắn chỉ là một tên bảo vệ quen, làm sao có thể có được 100 triệu chứ? Được rồi, xin quý vị đợi một chút, tôi sẽ mời quản lý của chúng tôi đến. Xin lỗi, làm phiền mọi người chút. Tôi là quản lý của phòng đấu giá. Xin hỏi, ai muốn yêu cầu thẩm định tài sản? Là tôi. Tôi nghi ngờ Lý Tiểu Kiến không trả nổi giá đấu thầu khu đất phía Tây. 100 triệu. Tiểu Kiến, giờ phải làm sao đây? Nhà tôi còn một xưởng thực phẩm, hiện đang có lãi, hay là tôi gộp nó vào, cộng với lợi nhuận xem có đủ 100 triệu tiền mặt không? Đừng lo, tôi có thể trả được. Đó là 100 triệu đấy. Lý Tổng, xin lỗi ông. Theo quy trình, xin ông xuất trình chứng minh tài sản của mình. Lý Tiểu Kiến, hắn là chủ tịch của khách sạn Vân Hải. Điều này cũng không chứng minh được sao? Lý Tổng là chủ tịch của khách sạn Vân Hải. Ngân hàng chúng tôi cho rằng Lý Tiểu Kiến tiên sinh có. Theo tôi được biết, Lý Tổng mua mảnh đất này để sử dụng riêng. Sử dụng riêng? Sao có thể dùng tài sản của khách sạn Vân Hải được? Tôi yêu cầu thẩm định tài sản cá nhân của Lý Tiểu Kiến. Học hỏi đi. Được. Tôi còn đứng tên một xưởng thực phẩm, tôi có thể dùng nó để thẩm định tài sản. Nguyệt Nhi, công ty là do chúng ta cùng nhau chọn địa điểm, lẽ ra chúng ta phải cùng nhau gánh vác. Lam vực đấu giá yêu cầu sau khi kết thúc phiên đấu giá, tất cả các vật phẩm phải được thanh toán trong vòng 30 phút. Anh có thời gian đó để chuyển đổi thành tiền mặt không? Và sau khi chuyển đổi,
Tiền của anh có đủ không? Đúng là có quy định này. Chuyện này là sao đây? Một tên bảo vệ quen, căn bản không móc ra được số tiền đó. Tiểu Kiến, giờ phải làm sao đây? Hay là tôi đi cầu xin Lâm gia, để họ giúp chúng ta xoay sở tiền. Lâm gia làm sao có thể cho anh mượn tiền chứ? Tôi cũng phải thử xem sao. Quẹt thẻ này. Trong thẻ có đủ tiền mặt. Xin lỗi Lý Tổng, đã làm phiền anh rồi. Không thể nào. Hắn chỉ là một tên bảo vệ quen, lấy đâu ra nhiều tiền mặt như vậy? Hắn mới làm chủ tịch Vân Hải khách sạn được mấy ngày, làm sao có thể có nhiều tiền như vậy? Chắc chắn là tiền phi pháp. Mau điều tra nguồn gốc số tiền của hắn. Anh đừng có ngậm máu phun người. Sắp đến lúc rồi mà còn dám mạnh miệng. Lý Tiểu Kiến, sớm biết ngày hôm nay, sao còn làm như vậy? Chỉ là một tên bảo vệ quen, là khách hàng chí tôn cái gì? Giang gia chúng tôi vừa nói rất rõ ràng rồi. Nếu các người còn tiếp tục láo xược, tôi sẽ gọi bảo vệ. Ngươi, bạn học cũ này của tôi là đội trưởng đội xây dựng đấy. Lát nữa đến đây thì phải thể hiện cho tốt vào. Nguyệt Nhi, em không cần phải phiền phức như vậy, anh tự mình có thể. Anh sai rồi. Chúng ta cùng mở công ty. Anh lo hết từ chọn địa điểm đến xử lý mọi việc. Chẳng lẽ tôi không nên giúp anh sao? Được rồi. Lát nữa bạn học cũ của em đến, tôi sẽ thể hiện thật tốt. Nguyệt Nhi, em véo đau quá. Thật sao? Để tôi xem có làm anh đau không. Không đứng đắn. Nguyệt Nhi, tôi chỉ không đứng đắn với mỗi mình cô thôi mà. Xin lỗi, đến muộn rồi. Cô là Lâm Nguyệt Nhi. Không ngờ sau khi dung mạo cô hồi phục lại xinh đẹp đến thế. Chào anh, đây là người yêu của tôi. Mời ngồi. Tiểu Nguyệt, người yêu của cô là cao nhân phương nào? Tôi tự mình khởi nghiệp. Khởi nghiệp tốt đấy. Làm tốt, sau này có thể tự mở công ty, làm ông chủ. Thật không giấu gì anh, tôi và Tiểu Kiến muốn mở một công ty. Hôm nay tìm anh đến là muốn nhờ anh xem có thể giúp làm một giấy phép kinh doanh đặc biệt không? Giấy phép kinh doanh đặc biệt, cái này đang làm, đều phải xếp hàng đến 5 năm sau rồi. Vậy anh có thể giúp nghĩ cách không? Muốn tôi giúp cũng không phải là không được. Anh chịu giúp thì tốt quá. Cảm ơn. Đừng vội cảm ơn. Chuyện làm giấy phép này ai cũng muốn làm gấp, tôi cũng không thể tùy tiện chen ngang được. Dĩ nhiên, chúng tôi cũng không nói là muốn chen ngang, chỉ là muốn xem anh có cách nào có thể chỉ điểm cho chúng tôi. Chỉ điểm? Chúng tôi công việc ở sở rất bận. Hơn nữa, thuê luật sư ở ngoài cũng cần tốn phí. Hai người một bữa ăn là muốn cho xong chuyện với tôi rồi. Trong thẻ này có 50 vạn, coi như là phí vất vả cho anh. Tiểu Nguyệt, chúng ta là bạn học bao nhiêu năm quen biết, tôi có thể lấy số tiền này sao? Cảm ơn. Anh có yêu cầu gì cứ nói. Yêu cầu thật ra cũng rất đơn giản. Mời tôi tối nay ăn khuya là được. Vừa rồi tôi và Tiểu Kiến có gọi mấy món, anh xem còn muốn ăn gì cứ gọi. Ý tôi là không phải nói bữa ăn này. Ý tôi là tối nay cô ở trên giường tôi no nê một bữa.
Xin anh tự trọng. Tiểu Kiến, nếu anh không quản được tay anh, tôi không ngại giúp anh phế nó đi. Xem ra việc này của hai người tôi không giúp được rồi. Ta không cần ngươi giúp. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Các ngươi bây giờ muốn đi, về sau đừng hòng làm được giấy phép kinh doanh đặc biệt nữa. Ngoài yêu cầu đó ra, chúng tôi không thể đáp ứng ngươi. Có yêu cầu gì khác cứ việc nói. Nguyệt Nhi ngươi. Tiểu Kiến, công ty chúng ta chỉ còn thiếu mỗi giấy phép kinh doanh đặc biệt thôi. Ta không muốn tâm huyết của hai chúng ta đổ sông đổ biển. Ta cái gì cũng không thiếu, chỉ thiếu mỗi người ở lại với ta một đêm. Hóa ra ta còn muốn thương hoa tiếc ngọc. Xem ra người rất không biết điều. Lát nữa ta gửi địa điểm cho ngươi. Nhớ tắm rửa sạch sẽ, chờ ta nhé. Ngươi chán sống sao? Còn muốn đánh ta? Lại đây, đánh vào đây này. Sao vậy? Đồ vô dụng, không dám đánh nữa phải không? Trương Thừa, hãy chú ý lời nói của ngươi. Lý Tiểu Kiến không phải đồ vô dụng. Phải, không phải đồ vô dụng, mà là một tên nhu nhược. Hay là tối nay ta thuê phòng bên cạnh, cho hắn nghe xem ta chơi ngươi thế nào. Ngươi vô liêm sỉ. Chỗ ta vô liêm sỉ còn nhiều lắm. Tối nay cho các ngươi mở mang tầm mắt. Khốn nạn, ngươi dám đánh ta? Đồ cặn bã, đánh thì đã đánh rồi. Ngươi biết đây là Thanh Phong tiểu lâu của Tần tứ gia không? Tần tứ gia tới rồi, không tha cho người đâu. Tùy ý. Nguyệt Nhi, chúng ta đi. Ai dám ra tay ở Thanh Phong tiểu lâu của ta? Tần tứ gia, Tần tứ gia, chính là hắn gây rối ở Thanh Phong tiểu lâu của ngài. Ngài xem, tôi bị đánh ra nông nỗi này, ngài phải làm chủ cho tôi. Ngươi muốn banh vực tên cặn bã này? Tần tứ gia, là hắn ta sỉ nhục tôi trước. Tiểu Kiến vì bảo vệ tôi mới như vậy. Nếu ngài muốn trách thì trách tôi đi. Nguyệt Nhi, tên cặn bã này là do tôi đánh. Lý Tiểu Kiến làm việc một mình, chịu trách nhiệm một mình. Tiểu Kiến, Tần tứ gia, ngài đã nghe thấy rồi chứ? Hắn ta đã nhận rồi. Ngài phải dạy dỗ hắn ta cho tôi. Dạy dỗ hắn ta? Ta thấy phải dạy dỗ ngươi mới đúng. Tần tứ gia, ta là đội trưởng sở xây dựng. Ngươi dám đánh ta, ta mặc kệ ngươi là ai. Ai dám bắt nạt Lý thiếu chủ thì đáng bị đánh. Tần tứ gia, tôi sai rồi. Tôi không biết hắn là Lý thiếu chủ. Xin ngài tha cho tôi. Tiểu Nguyệt, xin cô tha cho tôi. Tôi không biết hắn là Lý thiếu chủ. Tôi không nên có ý đồ với cô. Xin cô tha cho tôi. Cút. Vẫn chưa nghe thấy sao? Cút. Được, tôi cút. Tôi cút. Vậy thì không làm phiền hai vị nữa. Hai người cứ từ từ dùng bữa. Chúng ta đắc tội với Trương Thừa rồi, còn mở công ty kiểu gì nữa đây? Không sao, ngày mai ta đích thân đi một chuyến vậy. Xin chào, đây là tài liệu xin giấy phép của tôi. Xin chào, xin chờ một chút, tôi đi xác minh thân phận đã. Đội trưởng, chính là người đó. Lý Tiểu Kiến, đi, cho hắn ta một bài học. Vâng.
Xin chào. Thân phận đã được xác minh. Đây là những tài liệu ngài cần điền. Được. Tài liệu hơi nhiều, ngài cứ từ từ điền. Được. Còn bao nhiêu nữa vậy? Đây đã là tờ cuối cùng rồi. Chờ chút ký xong thì tìm đội trưởng đóng dấu là được. Được, đội trưởng các cô ở đâu? Đội trưởng của cô ấy ở đây, đội trưởng. Trương Thừa. Xem ra hôm nay con dấu này tôi không cần dùng đến rồi. Mang con dấu này đến văn phòng của ta. Vâng. Trương Thừa, anh có ý gì đây? Ý gì? Ý của tôi là công ty của anh không mở được đâu. Xem ra bài học của anh vẫn chưa đủ. Đừng tưởng anh còn có thể lừa tôi. Anh chỉ là thế thân của thiếu chủ Lý gia ở đế đô. Mở công ty. Một tên thế thân. Một tên khốn nạn. Một tên nhu nhược. Tôi không chỉ không cho anh mở công ty, mà tôi còn muốn chơi đùa với đàn bà của anh. Thằng khốn nạn. Lý Tiểu Kiến, anh dám đánh người ở sở xây dựng sao? Người đâu? Đội trưởng, anh không sao chứ? Đi gọi sở trưởng đến đây. Vâng. Sở trưởng đến thì anh ngỏm chắc rồi. Đừng ngông cuồng, Lý Tiểu Kiến. Được, Trương Thừa. Gọi điện cho sở trưởng sở xây dựng, bảo anh ta cấp giấy phép kinh doanh cho tôi. Đúng, tôi còn có một đại lễ muốn tặng cho anh ta. Cứ chờ đấy. Tôi chờ. Anh tưởng sở trưởng chúng tôi là ai? Chỉ với 2 món quà vớ vẩn mà muốn mua chuộc sở trưởng chúng tôi sao? Sở trưởng đến rồi, anh sẽ có kết cục thảm đấy. Trương Thừa. Sở trưởng, ngài đến rồi. Chính là tên nhà quê này. Câm miệng. Đây là giấy phép của anh. Sở xây dựng đã gây phiền phức cho anh rồi. Sở trưởng, điều này không đúng quy định. Ngài còn chưa xem hồ sơ xin cấp phép của anh ta, sao lại trực tiếp cấp giấy phép cho anh ta rồi? Lý Tiểu Kiến, với tư cách là doanh nhân xuất sắc của Vân Hải, tự nhiên có thể giao hồ sơ xin cấp phép trực tiếp cho tôi. Sở trưởng, chuyện này sao hả? Tôi làm việc còn cần anh chỉ bảo sao? Sở trưởng, tôi không phải là đang lo lắng cho sở xây dựng chúng ta sao? Sở trưởng, Trương Thừa đang lo lắng cho sở xây dựng. Anh không phát biểu ý kiến gì sao? Sở trưởng, chúng ta chưa từng làm như vậy. Anh làm như vậy thì thủ tục không phải là loạn hết sao? Tôi thấy có anh thì sở xây dựng mới loạn hết. Sở trưởng, Trương Thừa tôi làm việc ở sở xây dựng 10 mấy năm rồi, mà lúc nào cũng tận tâm tận lực. Đồ giả tạo chính là ngươi. Nhất định là ngươi, Lý Tiểu Kiến. Đồ tiểu nhân như ngươi lại còn dám đứng sau nói xấu ta. Trương Thừa, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Tự thú đi. Tôi thề, Trương Thừa tôi làm việc ở công ty bao nhiêu năm nay, chưa từng làm bất cứ chuyện gì có lỗi với sở xây dựng. Vậy ngươi giải thích mấy thứ này thế nào? Này, cái này đều là giả. Là Lý Tiểu Kiến vu khống tôi. Có phải vu khống hay không? Tự ngươi rõ nhất trong lòng. Chứng cứ rành rành, từng khoản trong sao kê ngân hàng bày ra trước mặt ngươi. Ngươi còn dám chối cãi? Trương Thừa, ngươi bị sa thải.
Lý Tổng, mấy hôm nữa sẽ có hội nghị thượng đỉnh thương mại Vân Hải. Sẽ có dự án khu đất ngập nước được đấu thầu. Được, tôi sẽ đi. Xin chào, vui lòng cho tôi xem thư mời của anh. Vị tiểu thư này, xin hãy cho tôi xem thư mời của cô. Đây là bạn gái tôi, đi cùng tôi. Xin lỗi, không có thư mời thì không được vào hội trường. Mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây là người của nhà họ Giang chúng tôi. Xin lỗi. Cái thứ này, hôm nay ai mà sủa ầm ĩ ở đây thế? Hóa ra là cờ hó điên nhà họ Giang sao? Người mắng ai là cờ hó điên? Ai sủa bậy thì ta mắng kẻ đó. Đồ phế vật. Người tưởng đây là chỗ nào? Đây là đỉnh cao của giới thương mại Vân Hải đấy. Giờ ngươi không làm bảo vệ nữa, chuyển sang đi nhặt ve chai rồi sao? Cho dù tôi có là đồ nhặt ve chai, tôi cũng không thèm nhặt cái đồ giày rách nát như ngươi. Ngươi Giang thiếu, tên phế vật này dám mắng tôi. Lý Tiểu Kiến, tính khí ngươi đúng là. Ngươi biết hôm nay đến đây toàn là những ai không? Biết muốn vào đây cần gì không? Cái này có không? Xin lỗi, tôi thật sự không có, nhưng tôi vẫn có thể vào được. Ngươi tưởng đây là chợ cóc sao? Thứ gì cũng vào được. Ngươi nói đúng đấy. Loại không bằng súc vật như ngươi thì chắc chắn không vào được rồi. Ngươi, bảo bối, đừng giận loại người này làm gì. Vừa rồi, ngươi nói là vào được mà. Nào, vào cho ta xem nào. Xin chào, xin hỏi ngài có phải là Lý Tiên Sinh, Lý Tiểu Kiến không? Phải. Lý Tiên Sinh, hội trưởng chúng tôi đã dặn, mời ngài lên lầu, đi thẳng đến hội trường hội nghị thượng đỉnh. Được, cảm ơn. Tại sao hắn ta không có thư mời mà lại được vào? Vị Lý Tiên Sinh này là khách mời đặc biệt của hội trưởng chúng tôi, vậy nên không cần thư mời. Vậy tôi vào trước nhé. Giang thiếu. Đúng rồi, nhớ sàng lọc bớt những kẻ lộn xộn. Giang thiếu. Hội nghị sắp bắt đầu rồi, mau xử lý xong việc của cậu đi. Tôi vào trước đây. Không vào thì thôi vậy. Hội nghị sắp bắt đầu rồi. Chắc chắn em không muốn làm lỡ dự án cạnh tranh khu đất ngập nước đâu. Lại đây. Cái thẻ này cô cầm lấy, tìm chỗ nào đó chơi cho đã đi. Đi đi. Đi đi. Nghe nói những người đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những nhân vật đỉnh cao. Trăm nghe không bằng một thấy. Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Cô và Lý Tổng có thể đến tham gia hội nghị của chúng tôi, đương nhiên cũng là một trong những doanh nhân ưu tú nhất của Vân Hải chúng tôi. Không, tôi và Tiểu Kiến còn rất nhiều điều cần học hỏi. Làm gì có doanh nhân ưu tú nào? Lâm tiểu thư, cô quá khiêm tốn rồi. Được rồi, hội nghị sắp bắt đầu rồi, chúng tôi sẽ không làm mất thời gian của anh nữa. Sao có thể coi là làm mất thời gian được? Vậy thì tốt, tôi sẽ bắt đầu chủ trì hội nghị ngay bây giờ. Mọi người trật tự. Tôi tin rằng mọi người hôm nay đến tham gia hội nghị này của chúng ta, ngoài việc trao đổi kinh nghiệm, cũng là để tham gia dự án đấu thầu đất ngập nước. Bây giờ tôi tuyên bố bắt đầu đấu thầu. Công ty nào có ý định đấu thầu có thể giơ tay đăng ký với tôi. Tập đoàn Kiến trúc Xanh tham gia đấu thầu. Tập đoàn Mỹ Lâm tham gia đấu thầu. Tập đoàn Bách Vạn tham gia đấu thầu. Tập đoàn Kiến Công tham gia đấu thầu. Tập đoàn Giang Thị tham gia đấu thầu. Tôi nghĩ mọi người sẽ không tranh đất với Giang gia tôi chứ. Không chọc nổi thì còn trốn được chứ. Tôi muốn tham gia đấu thầu.
Lý Tiểu Kiến, cậu lấy gì mà xây dựng đất ngập nước? Nhân viên bảo vệ và nhân viên vệ sinh của khách sạn Vân Hải sao? Hắn chỉ là kẻ mở khách sạn mà dám động đến Giang gia. Kệ hắn làm gì? Với cái khí thế này của hắn thì phải ủng hộ. Cô xem Giang Lượng lúc nãy kia, kiêu ngạo lắm. Đừng nói nữa. Chúng ta ở Vân Hải vẫn phải nhìn sắc mặt Giang gia. Nếu cậu để Giang gia nghe thấy thì sau này cậu sẽ khổ đấy. Tôi cũng chỉ là nói cho sướng miệng thôi. Bọn họ thật sự điên rồi, dám đối đầu với Giang gia. Hội trưởng, khách sạn Vân Hải hình như không đủ tư cách tham gia đấu thầu thì phải. Tôi có nhắc đến 4 chữ khách sạn Vân Hải sao? Lý Tiểu Kiến, cậu ngay cả khách sạn Vân Hải, thứ đáng giá nhất của cậu, cũng không nhắc đến. Chẳng lẽ cậu định dẫn Lâm Nguyệt Nhi đi đào đất ngập nước bằng tay sao? Lân Lý công ty tham gia cạnh tranh thầu. Lân Lý công ty, ngươi có nghe nói qua chưa? Chưa nghe nói qua. Chẳng lẽ là công ty con mới mở của công ty lớn nào đó? Tiểu Kiến, công ty chúng ta mới thành lập được mấy ngày, có thể tham gia hội nghị thượng đỉnh đã là rất may mắn rồi. Lấy đâu ra tư cách tham gia cạnh tranh thầu? Huống chi lại còn tranh với Giang gia nữa chứ. Yên tâm đi. Lân Lý công ty, cái công ty mới thành lập 3 ngày trước này cũng dám đến tham gia cạnh tranh thầu. Loại công ty này sao đến tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải được? Hội trưởng, có thể tham gia hội nghị thương nghiệp Vân Hải đều là những doanh nghiệp đỉnh cao của Vân Hải. Ngài để một công ty mới thành lập 3 ngày trà trộn vào đây, không phải nên cho chúng tôi một lời giải thích sao? Đúng vậy. Nếu hội nghị thương nghiệp Vân Hải sau này loại công ty nhỏ hạng 3 này muốn tham gia thì tham gia, vậy tôi không đến cũng được. Còn hạng 3, tôi thấy ngay cả hạng 9 cũng không được. Lý Tiểu Kiến, tôi khuyên người biết điều một chút. Nhanh lên, tự mình rút khỏi cạnh tranh thầu. Nhân lúc bây giờ vẫn chưa tham gia cạnh tranh thầu, chúng ta chủ động rút lui đi. Lát nữa bị đuổi ra ngoài thì chuyện lớn rồi. Đừng sợ, giao cho tôi giải quyết. Nhân viên có trình độ chuyên môn của công ty chúng tôi đầy đủ hết, phù hợp với tất cả các điều khoản của yêu cầu đấu thầu. Tại sao lại không thể tham gia cạnh tranh thầu được? Chỉ dựa vào công ty của các ngươi là do bảo vệ và vệ sinh thành lập nên. Công ty rồng cũng dám tranh với Giang gia chúng tôi hả? Sao lại không thể tranh? Nếu toàn bộ Vân Hải đều là những doanh nhân như ngươi, nền kinh tế của Vân Hải còn phát triển tiếp được sao? Những công ty mới còn xuất hiện nữa sao? Nhân tài của Vân Hải còn muốn ở lại đây sao? Chúng tôi rõ ràng đáp ứng đủ các yêu cầu của cuộc đấu thầu. Chỉ vì Giang gia bọn họ có tiền có thế, liền muốn cưỡi lên đầu chúng tôi, buộc chúng tôi rút khỏi cuộc đấu thầu. Còn toàn bộ Vân Hải trở thành thế lực độc tôn của Giang gia các ngươi. Còn Giang gia các ngươi chỉ biết cướp dự án. Các ngươi có quan tâm đến chất lượng công trình không? Đúng, tôi Lý Tiểu Kiến xuất thân là bảo vệ. Nhưng chính vì tôi xuất thân từ tầng lớp thấp nhất, tôi mới hiểu rõ sự nguy hại của Giang gia bọn họ đối với xã hội này. Tôi nói cho ngươi biết, Lân Lý công ty sẽ không rút khỏi cuộc đấu thầu. Nói hay lắm. Tôi xem hôm nay ai dám vỗ tay. Chúng tôi ủng hộ ngươi. Vân Hải cần một môi trường thương mại đa dạng hơn. Vân Hải chúng ta chính là cần những doanh nhân như ngươi. Chư vị, đây mới chính là mục đích ban đầu khi tổ chức hội nghị thương nghiệp Vân Hải của chúng ta. Bây giờ, tôi tuyên bố dự án đất ngập nước Lân Lý công ty trúng thầu rồi. Ta không đồng ý. Giang tổng, đây vốn dĩ là hội nghị tổng quản thương mại, cung cấp cho chúng ta dự án phân hội thương mại Vân Hải. Ý kiến của ngươi không có bất kỳ giá trị tham khảo nào.
Ngươi nói chuyện với anh tôi kiểu gì vậy? Anh em họ Giang các ngươi nhiều lần phá hoại trật tự hội nghị thượng đỉnh và cạnh tranh ác ý dự án đất ngập. Hiện tại ta với thân phận hội trưởng hội nghị thượng đỉnh mời hai vị rời khỏi đây. Ngươi dám? Mời hai vị rời khỏi đây. Nếu không, ta sẽ phải áp dụng biện pháp cưỡng chế với các ngươi. Dự án đất ngập dù sao cũng là của nhà họ Giang chúng ta. Các vị, chúng ta dành một tràng pháo tay nhiệt liệt chúc mừng công ty Lân Lý trúng thầu. Giang thiếu, dự án đất ngập nhanh vậy đã lấy được rồi. Khi nào? Ký hợp đồng với tập đoàn Lâm Thị vậy? Ký chỉ biết ký. Cầm tiền của lão tử mua nhiều đồ xa xỉ như vậy, vừa về đã nghĩ đến ký hợp đồng. Giang thiếu, không phải anh đưa tiền cho ta bảo ta đi mua sắm sao? Hơn nữa, cũng là anh nói giành được dự án này thì sẽ ký hợp đồng với Lâm Thị. Thôi được rồi, Giang thiếu, đừng giận. Đợi tâm tình anh tốt hơn rồi hãy ký hợp đồng với nhà họ Lâm. Lâm tiểu thư, cô đang chê nhà họ Giang chúng tôi không giúp nhà họ Lâm cô giành được dự án đất ngập phải không? Ngày ngày cứ nhìn vào túi tiền của Giang gia, hận không thể buộc vào thắt lưng phải không? Giang thiếu, tôi không có ý đó. Ở Vân Hải này, ai dám tranh giành dự án với nhà họ Giang chứ? Không phải là vì thằng đàn ông của em gái cô sao? Lý Tiểu Kiến. Bên ngoài đều nói hắn là người thừa kế của nhà họ Lý, nhưng hắn bất quá chỉ là kẻ thế mạng. Người Vân Hải sợ hắn, chẳng lẽ người của Lý Thị còn sợ kẻ thế mạng này sao? Quả nhiên là bảo bối của ta. Cô thật là thông minh. Ca, anh thấy thế nào? Khả thi. Chúng ta lập tức đi tìm Gia Gia, vận dụng quan hệ của lão gia. Mời người. Trần Tổng, mời ngài dùng trà. Trần Tổng, ngài xem muốn dùng gì tùy ý. Món ăn thì không cần gọi. Các vị tìm tôi có việc gì nói nhanh lên. Cũng đúng, Trần Tổng thân là giám đốc của tập đoàn Lý Thị, công việc chắc chắn là có gì cứ nói thẳng. Vậy nói ra cũng không sợ Trần Tổng chê cười. Dự án đất ngập của nhà họ Giang chúng tôi bị cướp mất rồi. Ở Vân Hải còn có kẻ dám cướp dự án từ tay nhà họ Giang các vị. Công ty nào? Công ty Lân Lý. Đúng vậy. Chưa từng nghe nói qua. Đúng rồi, đó là một công ty nhỏ mới thành lập được vài ngày. Nhà họ Giang các ngươi có thể nhịn được cục tức này sao? Trần Tổng, vốn dĩ là không thể, nhưng mà cái công ty đó lại mượn danh nghĩa của Lý gia đế đô, chúng tôi không thể không nhượng bộ. Thế nhưng sau khi điều tra xác minh
Hắn ta chẳng có liên quan đến Lý gia đế đô. Đây cũng chính là lý do chúng tôi mời ngài đến. Gan to thật. Ai dám mạo danh Lý gia đế đô chứ? Bây giờ lập tức tìm hắn ta đến cho ta, xem ta xử lý hắn thế nào. Hai anh em các ngươi tìm ta có chuyện gì? Lý Tiểu Kiến, ngươi không phải rất ngông cuồng sao? Lần này ta đặc biệt mời đến người có thể đối phó với ngươi. Lý Tiểu Kiến, ngươi cứ mượn oai hùng của Lý gia mà tác oai tác quái. Hôm nay ta sẽ vạch trần bộ mặt thật của ngươi. Được thôi, ta cứ ngồi đây xem hai người các ngươi vạch trần bộ mặt thật của ta thế nào. Cuồng, sắp ngỏm đến nơi rồi mà ngươi còn cuồng. Lý Tiểu Kiến, nếu ngươi không có lớp da hổ đó thì chỉ là một con kiến hèn mọn mặc người ta chém. Lát nữa xem ta xử lý ngươi thế nào. Lý Tiểu Kiến, ta tận mắt thấy ngươi xây cao ốc, tận mắt thấy nhà ngươi sập. Cút về làm bảo vệ đi. Cười, còn cười được nữa sao? Lát nữa ta sẽ cho ngươi vừa khóc vừa lết ra khỏi đây. Lý Tiểu Kiến, bây giờ ngươi quỳ xuống xin lỗi hai anh em chúng ta. Quay về còn có thể làm bảo vệ. Nếu ngươi còn giả vờ trước mặt hai anh em chúng ta thì khi quay về ta sẽ cho ngươi ngay cả bảo vệ cũng không được làm. Vậy đi Lý Tiểu Kiến, ngươi bò từ chỗ của ngươi lại đây, vừa bò vừa sủa. Biết đâu ta vui lên còn cho ngươi làm đội trưởng đội bảo vệ nữa chứ. Thế nào? Ngươi từ nhỏ đã lương thiện, làm ầm ĩ gì thế? Trần tổng, chính là hắn. Hắn ta chính là kẻ ở Vân Hải mạo danh Lý gia đế đô để lừa đảo. Được, chính là ngươi mạo danh Lý gia đế đô. Lý Tiểu Kiến, ngươi xong đời rồi. Vị này chính là Trần tổng của tập đoàn Lý thị. Lý gia đế đô, ngươi còn không mau quỳ xuống cầu xin tha thứ. Nếu ngươi cầu xin thì biết đâu Trần tổng sẽ tha cho ngươi một mạng. Câm miệng. Trần tổng, dám cả gan đối xử với thiếu chủ, ngài có gì dặn dò? Thử thách của Lý gia ta còn chưa vượt qua, ta nào phải thiếu chủ. Thiếu chủ, kỳ thực ta lần này đến chính là phụng mệnh gia chủ đến kiểm tra kết quả khảo nghiệm. Vừa rồi ta đã gọi điện thoại xác thực rồi. Hiện tại chỉ còn thiếu Phương tổng quản đóng dấu. Người mà vẫn là phải có tinh thần khế ước. Cái dấu này một giây chưa đóng xong chứng tỏ vẫn chưa được. Nói cách khác, ta vẫn chưa phải thiếu chủ. Ta hiện tại lập tức đi tìm Phương tổng quản đóng dấu. Trần tổng, ta đã biết hai đứa nhóc các ngươi làm việc không đáng tin cậy. Gia Gia, ngài đến rồi. Chính là tiểu tử này, nhiều lần phá hoại chuyện tốt của Giang gia chúng ta. Ngài nhất định phải hảo hảo dạy dỗ hắn. Phiền Gia Gia ra tay. Là tôn nhi bất hiếu. Đúng là bất hiếu. Gia Gia, ngài đừng tức giận. Ta sao không tức giận được? Đã gặp phải chuyện như vậy, tại sao không nói với ta? Chủ yếu là ta nghĩ ta có thể xử lý tốt. Người như vậy mấy lần thất thủ chẳng phải khiến Giang gia chúng ta càng mất mặt ở Vân Hải sao? Càng quan trọng hơn là hai đứa bị ức hiếp, ta sao có thể làm ngơ? Ta nói hai anh em bọn họ làm sao có thể ở Vân Hải thị hoành hành bá đạo như vậy? Thì ra là có trưởng bối như ngài
ở phía sau chống lưng. Ta thấy vẫn chưa có ai dám ở Vân Hải chúng ta ức hiếp con cháu chúng ta. Vậy ngài có thể ra ngoài đi dạo nhiều hơn, cũng tốt để mở mang tầm mắt. Lý Tiểu Kiến, ngươi ngậm miệng lại cho ta. Lý Tiểu Kiến, ngươi dám nói chuyện với ông nội ta như vậy, Giang gia chúng ta sẽ không tha cho ngươi. Được rồi, ta sống hơn nửa đời người, không đến mức so đo với vãn bối. Gia Gia, mời ngồi. Gia Gia, ngài đã tìm được cách đối phó với Lý Tiểu Kiến rồi sao? Ta đã mời cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô đến. Tổng quản hội thương nghiệp đồ cờ hó. Tổng quản hội thương nghiệp nhưng lại nắm giữ tất cả các hoạt động kinh tế trong Long vực. Có thể nói chỉ cần ngươi làm ăn buôn bán đều nằm trong phạm vi quản lý của Tổng quản hội thương nghiệp. Ở Vân Hải chúng ta có thể mời được Tổng quản hội thương nghiệp cũng chỉ có ngài. Thôi, đều là chuyện cũ năm xưa. Dùng chút thể diện của lão già này để mời đến, vẫn còn mời được. Về sau sẽ là thiên hạ của người trẻ tuổi các ngươi. Vậy cũng phải là người trẻ tuổi đang lên như diều gặp gió. Nếu đều giống như hai đứa cháu ngươi, vậy tương lai của Vân Hải chẳng phải đều bị hủy hoại sao? Lý Tiểu Kiến, ngươi cũng xứng nói ta và ca ca ta sao? Giang Thành, đã dạy người bao nhiêu lần rồi? Cán sự của Tổng hội thương mại đến, người như vậy làm sao đi bàn chuyện làm ăn được? Gia Gia, Giang Thành nó sẽ sửa đổi. Ta sau này sẽ giám sát nó sửa đổi. Lý Tiểu Kiến, phải không? Ngươi đừng trách lão phu quá đáng. Ai bảo ngươi ở Vân Hải ức hiếp nhà họ Giang chúng ta quá đáng như vậy? Chỉ có kết cục của ngươi đủ thảm mới có thể cho người Vân Hải biết nhà chúng ta không dễ chọc. Ngươi dựa vào cái gì có thể khẳng định giải quyết được ta? Lát nữa người của Tổng quản hội thương nghiệp Đế Đô sẽ đến, tất cả của ngươi sẽ thay đổi. Có thể ngươi còn chẳng bằng một tên bảo vệ hôi hám. Giang lão gia mời tôi tới là có chuyện gì? Ngài cuối cùng cũng đến rồi. Nào, ngồi đi, ngồi đi. Ngài dù sao cũng là cựu thành viên danh dự của Tổng quản hội thương nghiệp chúng tôi. Ngài đích thân mời, tôi sao có thể không đến? Già rồi mà, còn làm phiền ngài nhớ đến tôi. Ngài bảo đao chưa già. Được rồi, chúng ta đừng khách sáo nữa. Lần này mời ngài đến Vân Hải chúng tôi là có việc quan trọng muốn nhờ ngài. Nhà họ Giang chúng tôi bị người ta ức hiếp. Có kẻ dám làm khó ngài. Là ai? Ta đi dạy cho hắn một bài học. Ở đây nè. Ngươi tới đi. Lý Tiểu Kiến, ngươi hãy xác định rõ địa vị của chính mình. Vị này chính là cán sự của Tổng quản hội thương nghiệp. Ta thấy ngươi là coi trời bằng vung, ngông cuồng quen rồi. Được lắm. Ta nói sao có kẻ dám đối đầu với nhà họ Giang. Hóa ra là một tên không biết trời cao đất rộng. Ta nói cho ngươi biết, Giang lão chính là thành viên danh dự của Tổng quản hội chúng ta. Hôm nay ta muốn thay mặt Tổng quản hội dạy dỗ ngươi. Vô năng cuồng nộ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy bản lĩnh của ta. Được thôi, vừa hay để ta mở mang tầm mắt. Đồ ngu ngốc, để ngươi được mở mang thủ đoạn của Tổng quản hội thương nghiệp.
Cấm lệnh thương mại. Chỉ cần ta đóng dấu này xuống, Lý Tiểu Kiến ngươi sẽ vĩnh viễn không có ngày ngóc đầu lên được. Tiểu Hữu, cái cấm lệnh thương mại này ban hành xuống, Vân Hải khách sạn, Lân Lý công ty sẽ không còn tồn tại. Còn ngươi và người nhà của ngươi sẽ không được thực hiện bất kỳ hoạt động giao dịch nào. Tại Long vực sẽ không có chỗ cho ngươi sinh tồn. Ra ra, ngài quên, còn có đồn cảnh sát. Bên trong đồn cảnh sát có ăn có ở. Đúng, là ta già lú lẫn rồi. Sao lại quên? Hắn có thể vào đồn cảnh sát. Lý Tiểu Kiến, nếu bây giờ ngươi quỳ xuống dập đầu 3 cái cho nhà họ Giang chúng ta có thể nhờ ngươi ở đồn cảnh sát sắp xếp cho ngươi một phòng đơn, điều kiện tốt hơn. Thật nực cười. Tên bảo vệ hôi chỉ xứng liếm giày cho ta. Sắp ngỏm đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Thôi thôi, không cần nói nhảm với hắn nữa. Làm phiền ngài ban bố lệnh cấm thương mại đi. Ban hành lệnh cấm thương mại. Đáng ghét. Tao ghét cái kiểu giả chân của ngươi. Lão tử nhất định phải dạy dỗ ngươi. Giang Thành, hắn chỉ là một tên thảo dân, làm sao hiểu được uy lực của lệnh cấm. Nhưng mà, đợi chút, hắn sẽ biết thế nào là lệnh cấm thương mại. Lý Tiểu Kiến, khách sạn, công ty, nhà máy thực phẩm đều bị đóng cửa rồi. Lại đây, ngồi trước đi. Uống ngụm trà cho bình tĩnh. Tôi vừa thổi nguội cho em rồi, nhiệt độ vừa phải. Sao bình tĩnh được chứ? Chiều nay nhà đầu tư còn đang tham quan công ty. Kết quả là nghe nói có lệnh cấm thương mại gì đó, rồi bỏ đi hết. Sau đó thì thông báo nhà máy thực phẩm của tôi và khách sạn của anh. Còn cả công ty chúng ta đều bị đóng cửa. Đừng nóng, bình tĩnh. Lý Tiểu Kiến, nhà máy thực phẩm của tôi đóng cửa thì đóng cửa, cứ coi như nghỉ ngơi một ngày. Vậy khách sạn của anh thì sao? Nhiều người như vậy, phải đuổi họ ra ngoài sao? Sau này còn kinh doanh kiểu gì? Lâm Nguyệt Nhi, Lâm thị của các người phá sản rồi. Đan Đan đi theo ta, vẫn được ăn sung mặc sướng. Nhưng mà bây giờ, Lý Tiểu Kiến hắn cũng tiêu đời rồi. Chi bằng, cô cũng theo tôi. Tôi đảm bảo, cuộc sống của cô sẽ sung sướng hơn bây giờ nhiều. Ngươi câm mồm đi. Ta tốt ý chỉ cho ngươi đường sống, ngươi lại không biết điều. Chỉ cần trên giường hầu hạ ta cho tốt, còn hơn theo cái tên vô dụng này, có triển vọng hơn. Giang Thành, ngươi chán sống sao? Ngươi, thôi được rồi. Ngươi muốn loại đàn bà nào mà chẳng được. Cần gì phải tìm một đứa hàng thải của tên bảo vệ hôi hám. Xử lý xong rồi, đi thôi. Đừng đi, chuyện vẫn chưa xong đâu. Chủ quản, ngài sao lại đến đây? Một tên Lý Tiểu Kiến còn con, tôi tự xử lý được, không cần làm phiền ngài đại giá. Ta, chủ quản, bái kiến thiếu chủ. Lão nô đến muộn, để ngài chịu uất ức rồi. Thiếu chủ. Chủ quản, ngài là quản gia của Lý gia đế đô. Vậy thì hắn chính là... Đúng vậy, thiếu chủ chính là người thừa kế của Lý gia đế đô, cũng là hội trưởng của thương hội. Đứng dậy đi. Vâng. Ngươi dám sỉ nhục hội trưởng, tước bỏ hội tịch. Từ nay họ Giang cấm cửa buôn bán,
Có hiệu lực ngay lập tức. Đem đi. Vâng. Đi thôi. Tiểu Kiến, ngươi không phải là thế thân sao? Sao lại thật sự trở thành thiếu chủ Lý Gia Đế Đô rồi? Nói ra thì dài dòng lắm. Nguyệt Nhi, từ hôm nay trở đi, ta sẽ trở thành thiếu chủ chân chính của Lý Gia Đế Đô. Còn nàng Nguyệt Nhi, người vợ duy nhất sau này của Lý Tiểu Kiến ta.